năm xa xưa. Thương nhớ làng quê, thương mẹ mỗi mong chờ bóng con về. Thương mẹ già một nắng hai sương, con phần nghèo nên phải tha phương. Đi xa nhớ nhà, đi xa nhớ mẹ ruột đau chín chiều. Ai nhớ thương ai, riêng tôi nhớ về mẹ quê yêu dấu. Năm tháng quạnh hiu thân mẹ cánh cò ngược gió sông chiều. Con của mẹ đang trẻ thơ ngây, cha bạc phần con phải bơ vơ. Liêu xiêu mái nhà, liêu xiêu bóng mẹ bạc thêm mái đầu. Nơi miền quê ngày đêm vẫn chờ tôi về khơi nguồn lửa ấm. Mẹ hiền ơi, vách lá lưa thưa chiều mưa, mẹ có lạnh lùng khi gió đông xa. Mẹ tôi lưng còng tóc bạc lòng gió muôn chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con vẫn là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng viên sớm cộng tóc bạc lòng gió muôn chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con vẫn là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng quyền sớm chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, vẫn là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng quyền sớm chiều. Hôm nay con về thăm lại mẹ yêu. Bao năm xưa người lòng con buồn ngủ,
vì nợ cuộc đời con phải đi xa. Ôi thương nhớ nhiều mẹ con làm. Bao tháng năm dài làm thanh viên xưa, con vẫn không thể nào quên lời mẹ. Mẹ dạy con phải biết yêu thương, trong tim chứa đừng từ bi. Mẹ ơi, hôm nay con trở về, mẹ con đâu rồi? Chỉ còn mái nhà khói hương vương. Con hiểu cuộc đời vốn đau thương, nhưng sao tim con vẫn từng cơn đã một lần khổ đau xe. Ai đã một lần rời xa mẹ. Giờ này con là kẻ bơ vơ, khi đi lúc về con không có mẹ lẻ loi một mình. Hôm nay con về thăm lại mẹ. Bao năm dưới lòng con buồn, vì nợ cuộc đời con phải đi xa. Ôi thương nhớ nhiều mẹ con. Thân viên xưa, con vẫn không thể nào quên lời mẹ. Mẹ dạy con phải biết yêu thương, trong tim chứa đừng từ bi. Mẹ ơi, hôm nay con trở mẹ con đâu rồi? Chỉ còn mái nhà khói hương vương. Con hiểu cuộc đời vốn đau thương, nhưng sao tim con vẫn từng cơn nghẹn. Ai đã một lần khổ đau xe? Ai đã một lần rời xa mẹ? Giờ này con là kẻ bơ vơ, khi đi lúc về con không có mẹ.
đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Di Đà Phật. Dòng hồn ơi ơi dòng hồn, trong hồn an thoát phải linh, ẩm gian vương cảnh tự phân ly. Nơi gia đường các con cháu lập nơi thờ cúng, dòng hồn nghe lời thầy triệu thỉnh, đau lai linh tràng thọ tư hướng. Thương hoa trà quả tiểu vật di thần, cơm canh dưa muối chút lòng thành, các con hiến dân. Mẹ ơi mất như con, hồn mẹ linh thiêng đau lai linh tràng thọ tài hướng thật. Hai tay con bưng bát cơm đầy, tưởng là cơm dân thì một bát giấy dân, mẹ về hướng lễ nhớ. Còn động trong lòng ta ở thiết, ơn nghĩa thân thành con đã chưa xong, ơn yêu tử thành tâm tấn phạn trải nghi phạn. Bên gần gần mong vẫn lương thì tùng nam mô các bà đà phạm gia bằng rồi chỉ đến tâm bà cô mong nam mô các bà đà thank you.
Yeah.
cúi đầu đảnh lễ. Này Địa Tạng Vương Bồ Tát, Bồ Tát chúng dương thấy trọc lưng cổ ảnh, kiếm con người có thoát được ai. Hữu sanh hữu tử hữu luân hồi, dù sanh vô tử dù tử lai, sanh tử tử lai dù gì đọc bao trần thế tựa liêu đạo. Đại dương gian có dù dừa bản sông, bảy hương cầu thấu tận Tây Phương. Vậy ta cùng Địa Tạng Vương Bồ Tát một đường đảo dân hạ, trước dòng linh kia về nơi cõi Phật. Cung thịnh quang thêm đi trước, đệ tử nông bước theo sau. A-di-đà Phật, Nam-mô A-di-đà.
của Hàm Huynh đã mau đến đó hội ba chứ Phượng Tân há bỏ. Quân sĩ khắp sẽ chẳng mừng đã bắt tự canh mật thẩm đông tây cho vào chở khái cho ra ai cái lĩnh tiêu đầu là lĩnh. Mình em chưa
coi cảnh gì? Đại chú chơi đã có bố trắng bầu tăng. Anh ơi, cụ mẹ. Mẹ như thế nào? Lại đây cho ta.
miền Nam tiền phương nguyên, mà Lê Lộc Châu cũng là già từng tuổi. Thời chiếu thời cha mẹ chẳng quan cho cô gia đình mình lo từng chi tiết cho chị em chúng con. Đến khi anh chị em chúng con thành nhớ thiên địa, cha mẹ dựng vợ ngàn. Đến lúc bây giờ anh chị em chúng con lại có cô, mới thấu hiểu được tâm chân tình của cha và mẹ. Sự sống anh chị em chúng con bước chạy như dòng đời, cho nên anh chị em chúng con phải xa cha lìa mẹ, mà chẳng lo tròn chữ cho mẫu thân. Giống linh Mao kia
phải đi về. Giờ lành đến mang thi thể ta an cùng trong những cho một người thoát khỏi cái từ đây, hãy tránh xa đi kiếp luân hồi theo bọn tọ thề tây phương là phước. Hội chúng linh của người đã mất trần gian cõi tạm thôi lưu liên. Tây phương là quốc kiếp quay về. Hỡi chúng linh của người đã mất, hãy theo A Di Đà và trở về Tây phương lạc phước. Nam mô A Di Đà Phật. Thank you.
giống hồn ơi ơi giống hồn khắp âm gian dương cảnh tự phân ly nơi ra đường càng còn cao lập hơi thở
sự ngọt của má đã cho đem chút cái bộ diện ra tình thương
dây cá lừa xương má bóng tên chú bóng đẻo tuổi ông thân anh em chúng ta sung sướng nhất ta như một vòng tay ba má qua đủ ông đồng chờ ngào gặp được lời tu lớn lên rồi hãy nói với má đi. Hãy nói với má là anh em chúng ta không thể nào có được nỗi đau khổ của má năm xưa. Các em còn nhớ không? Năm xưa em từng đêm có thức giấc trên thâu bên một lần dầu ngồi để mà nghe cho thức cảnh em từng bên cùng tâm báo cho các em đỡ là lúc ông về. Nghe từng ngày nói chuyện giấc các em có những đoạn được đầy sứ bộ tập cơ thể cho em chúng ta được đến lớp đến trường. Rồi má lại hối hả quay về để kiểm tra chợ mua bánh bán bưng làm thuê làm mướn cả đời để lo cho con cho cháu. Vậy mà giờ đây lên giường má ra đi, các con không ngồi tụ dậy được với gia đình, hãy tha thứ cho em con. Có những đứa còn ở tận bên kia bảo đại dương khi hai trên góc ấp em cứ không về kịp, xin lại tha lỗi cho em nó. Và giờ đây má ơi, các con chỉ có kia là chung mà xin cảm ơn thầy đã đến đây khai kinh cột xin chúc cả xin cảm ơn toàn thể nhân ban nhạc lễ như tất cả nhân ban nhạc tay và cuối cùng tất cả chúng tôi xin từ cuối đầu cảm ơn dịch vụ mai táng được quan của dịch vụ mai táng chúng ta lát nữa đi anh em vô cùng cực khổ để điện đưa linh cụ của mẹ chúng tôi đến nơi an nghỉ cuối cùng đứng trước nghĩa cử và công lao to lớn với tất cả chuyên quan khách lại như trước thời khắc ghi báo lớn chi buồn. Lần sau thì chợ phúc quan tài mẹ chúng tôi nằm sau giờ lòng đất toàn gia cung kính mời tất cả chuyên quan khách như lần
nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phù trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên những thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa, mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa. Trở về cát muôn manh áo nghèo nhung gắm cùng vậy thôi, lắm cao sang bạc tiền thay thế vì lời danh hay kiếp nghèo, rồi ngày về có mang theo. Này là cây cây già rộn gục ngã, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian nơi sao còn gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người, rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau.
rồi ngày sau ta trở về cát buồn, bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát bụi. Trở về cát buồn, bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn ta chỉ là biết tiền nhân bạc cũng gãi xuống rồi mà. Mạng thiệt ta bà thân ngang cho lại quỳ đốt ngang mắt à. Không yên vui hỏi đốt được không? Kiêu tử thượng á hương á. Đã bảy bốn rồi chứ. Đủ bảy lăm. Ta bảy hương. Đúng rồi, đúng rồi. Đông cắt thôi dân mộng. Đông cắt không dân mộng không? Đông cắt. Không dân mộng luôn hả? Ở rồi. Đây, tặng bấm rồi cầm đây nè. Không. Cái địa phương không cho nè. Lớn tuổi rồi. Con quá lắm. Cái chợ khớp á. Không chỉ được chợ khớp không? Con chó không chơi con. Rồi mình làm công của người ta nói nữa, đúng rồi, làm lưng làm công bỏ thank you.
trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ trao. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sáng giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ, cát bụi là ta,